tin chính trong tuần. Fed cam kết nhiệm vụ kéo giảm lạm phát là vô điều kiện. Đây là khẳng định mạnh mẽ nhất của Fed từ trước tới nay, củng cố khả năng xuất hiện thêm các đợt tăng lãi suất trong tương lai. Chia sẻ trước Quốc hội ngày 22 tháng 6, Chủ tịch Fed cũng thừa nhận khả năng kinh tế có thể bị suy thoái do tăng lãi suất. Hạ cánh mềm là một mục tiêu không hề dễ dàng. Tuy nhiên, giảm lạm phát về 2% là ưu tiên hàng đầu của Fed. Lạm phát tại Anh chạm mức 9,1% trong tháng 5 2022. Đây là mức cao nhất kể từ khi dữ liệu bắt đầu được thu thập từ năm 1989. Cuộc chiến chống lạm phát vẫn đang hết sức phức tạp. Ngân hàng UOB giữ nguyên dự báo GDP Việt Nam năm 2022 tăng trưởng 6,5%. GDP quý 2 và quý 3 được dự báo lần lượt tăng 6% và 7,6%. CPI được dự báo tăng 3,7%. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Vâng, và sau đây thì xin mời anh Hoàng có thể tổng kết thị trường chứng khoán trong tuần qua. Trong tuần qua thì VN Index đã giảm rất là mạnh trong 3 ngày đầu tuần và tăng trở lại trong 2 ngày cuối tuần. Đóng cửa tuần thì VN Index đã rớt khỏi ngưỡng 1.200 điểm. Cụ thể là giảm 32 điểm, tương đương với mức giảm là 2,6%. Nhóm ngân hàng là nhóm duy nhất tăng điểm trong tuần qua và là lực đỡ chính cho thị trường. Ngược lại thì nhóm cổ phiếu dầu khí như là PVD, PVS hay là gas lại là nhóm giảm mạnh nhất do giá dầu thế giới giảm. Bên cạnh đó, rất nhiều các cổ phiếu đã trụ vững trong gần 3 tháng giảm điểm của VN Index thì bỗng dưng lại có 3-4 phiên giảm rất là mạnh hoặc thậm chí là giảm sàn như là RI, PAO, NT2, Vĩnh Hoàn, HAH hay là FRT. Tuy nhiên thì cái điểm nhấn của tuần qua lại đến từ nhóm ngành chứng khoán đã dẫn đầu cái đà hồi phục trong các cái phiên cuối tuần. Một số cổ phiếu chứng khoán thậm chí có tới 3 đến 4 phiên tăng rất là mạnh như là HCM hay là VCI. Thanh khoản tuần qua giảm mạnh 15,5% so với tuần trước đó và giảm ở tất cả các nhóm ngành. Trong đó đặc biệt phải kể đến 2 phiên cuối tuần, thanh khoản giảm mạnh nhất kể từ tháng 11 năm 2020. Vâng, xin cảm ơn anh ạ. Vậy không biết là khối ngoại tuần qua có tiếp tục mua dòng không ạ, và diễn biến lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào ạ? Trong tuần qua thì khối ngoại tiếp tục mua dòng với giá trị mua là 590 tỷ. Và như vậy là khối ngoại đã mua dòng 4 tuần liên tiếp. Các mã được mua nhiều là Gas, Vinamilk, Bình Sơn và quỹ ETF VN Diamond. Trong khi đó các mã bị bán ra nhiều là Hòa Phát, VIX, Mobile World và VND. Lãi suất và tỷ giá thì đều tăng nhẹ trong tuần qua. Cụ thể là lãi suất qua đêm ngân hàng tăng 2 điểm cơ bản lên mức là 0,38%. Còn lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì cũng tăng 2 điểm cơ bản lên mức là 2,32% một năm. Tỷ giá thì tăng 20 đồng lên mức là 23.080 đồng và 23.390 đồng cho chiều mua và bán. Như vậy thì tỷ giá đã tiếp tục neo ở mức cao nhất kể từ tháng 11 năm 2020. Vậy không biết là trong tuần này sẽ có những thông tin gì ảnh hưởng đến thị trường mà nhà đầu tư cần phải chú ý không ạ, thưa anh Hoàng? Tuần này thì sẽ là một tuần khá là quan trọng với thị trường khi mà các thông tin vĩ mô của quý 2 sẽ lần lượt được công bố. Trong đó theo mình quan trọng nhất sẽ là tăng trưởng GDP và lạm phát. Trước hết thì nhận định về tăng trưởng GDP đi. Thì trong bản tin tuần cách đây khoảng tầm gần 3 tháng thì chúng tôi đã có nhận định về GDP quý 1. Trong đó thì mức tăng trưởng GDP quý 1 là 5,03% và chúng tôi đánh giá là đây là mức tăng trưởng thấp hơn so với kỳ vọng, bởi vì ít nhất là tăng trưởng GDP quý 1 đã thấp hơn so với quý 4 năm 2020. Ít nhất thì mức tăng trưởng này đã thấp hơn so với cả mức tăng trưởng của quý 4 năm 2021 rồi. Còn về mức tăng trưởng của quý 2 năm 2022 thì ít nhất là phải đạt bằng hoặc trên mức tăng trưởng của quý 1 năm 2022, tức là ở mức 5,03%. Còn thực tế thì tất nhiên là cứ tăng trưởng càng cao thì càng tốt rồi. Còn ngược lại, nếu như mà tăng trưởng quý 2 năm 2022 mà thấp hơn mức tăng trưởng quý 1 ở mức là 5,03%, vậy thì về mặt định nghĩa là chúng ta đã có 2 quý liên tiếp có mức tăng trưởng suy giảm và đã chính thức bước vào giai đoạn suy thoái kinh tế. Tuy nhiên thì có một điểm mà chúng tôi muốn lưu ý, đó là tăng trưởng GDP của quý 2 năm 2021 là rất cao. Lý do là bởi vì lúc đó nền kinh tế của chúng ta gần như là chưa chịu ảnh hưởng gì từ Covid-19. Do đó thì với cái mặt bằng rất là cao của quý 2 năm ngoái thì để đạt được mức tăng trưởng 5,03% trong năm nay, của quý 2 năm nay thì cũng là một việc không hề dễ dàng gì. Tiếp theo đó là vấn đề lạm phát. Thì lạm phát tại Việt Nam thì cũng giống như các nước khác trên thế giới đã tăng rất là mạnh. Cụ thể là sau 5 tháng thì lạm phát đã tăng 2,46% kể từ đầu năm. Do đó mục tiêu kiểm soát lạm phát dưới 4% trong năm nay là rất khó khăn.
Theo đánh giá của chúng tôi thì lạm phát năm nay sẽ rơi vào khoảng tầm trên 5%. Và tất nhiên là chúng ta cùng chờ xem các cái giải pháp điều hành lạm phát của chính phủ xem kết quả như thế nào nữa. Vâng anh Hoàng, em thấy là trong tuần qua thanh khoản của thị trường đã giảm rất sâu và đặc biệt là trong phiên cuối tuần thì thanh khoản đã giảm thấp nhất kể từ tháng 11 năm 2021. Vậy thì theo anh, với việc thanh khoản giảm sâu như vậy thì có phải là dấu hiệu của việc thị trường tạo đáy chưa ạ? Theo đánh giá chủ quan của cá nhân mình thì cái việc nhìn vào thanh khoản để xem thị trường đã tạo đáy hay chưa thì không phải là một cái dấu hiệu nó mang tính bền vững. Lý do là bởi vì khi mà thị trường tại vùng đáy thì thông thường thanh khoản sẽ giảm rất là sâu. Tuy nhiên thì ở chiều ngược lại, thanh khoản giảm sâu thì chưa chắc đã tạo ra vùng đáy. Lý do là bởi vì khi mà thị trường vào xu hướng giảm thì thanh khoản cũng sẽ có cái xu hướng là giảm theo. Nhà đầu tư có thể nhìn lại lịch sử khi mà VN Index ở vùng đỉnh 1.530 điểm giảm đến thời điểm hiện tại thì có thể thấy được rằng thanh khoản khi mà thị trường ở 1.530 điểm đâu đó vào khoảng tầm 30.000 tỷ một phiên chưa tính giao dịch thỏa thuận. Còn hiện tại chỉ rơi vào khoảng tầm 13.000 tỷ một phiên thôi. Thậm chí là có những ngày dưới 10.000 tỷ một phiên. Và giả sử cái luận điểm mà Nga nói ra là đúng đi chăng nữa, tức là khi mà thị trường ở vào vùng đáy thì thanh khoản thường ở mức thấp nhất đi chăng nữa, thì hiện tại chúng ta cũng chưa có cơ sở để khẳng định rằng thanh khoản hiện tại đã là thấp nhất trong cái đợt giảm lần này. Mặc dù nó đã giảm ở mức rất là thấp rồi, dưới 10.000 tỷ một phiên rồi và thậm chí là thấp nhất kể từ tháng 11 năm 2020 rồi. Nhưng vẫn có khả năng rằng thanh khoản trong thời gian tới nó vẫn còn có thể thấp nữa và thị trường còn có thể tạo đáy thấp hơn nữa thì làm sao? Hay nói ở một cái chiều ngược lại là thanh khoản thấp ở thời điểm hiện tại cũng thể hiện rằng cái lực cầu ở thời điểm hiện tại đang rất là yếu. Đa phần nhà đầu tư hiện tại đã lỗ rất là nhiều nên họ chưa có xu hướng bán ra thôi. Tuy nhiên nếu như trong thời gian tới mà có thêm các cái thông tin bất lợi khiến cho tâm lý nhà đầu tư bị ảnh hưởng và họ tiếp tục bán tháo ra cổ phiếu thì với cái lực cầu yếu như thời điểm hiện tại sẽ rất khó để cho thị trường có thể trụ vững được. Tóm lại thì là thanh khoản thì đã giảm rất là sâu rồi, nhưng mà theo chúng tôi thì vẫn chưa có đủ cơ sở để kết luận đây đã là vùng đáy của thị trường. Vâng, đó là những nhận định của anh về thanh khoản. Vậy thì với diễn biến của thị trường trong tuần vừa rồi thì anh nhận định thị trường hiện tại như thế nào ạ? Trong tuần trước thì VN Index đã có được những cái sự hồi phục nhất định tại vùng đáy 1.160 điểm. Đây là đáy cũ của VN Index và cũng đã có khá nhiều nhà đầu tư kỳ vọng vào việc là VN Index sẽ tạo thành cái mô hình hai đáy tại đây. Tuy nhiên thì về mặt phân tích kỹ thuật, trong một downtrend khi mà VN Index có được sự phục hồi tại ngưỡng hỗ trợ thì vẫn chưa có bất cứ dấu hiệu nào cho thấy là VN Index đã tạo đáy tại vùng 1.160 điểm này cả. Ít nhất là VN Index phải tạo được mô hình W, tức là quan trọng nhất là tạo được cái đỉnh sau cao hơn đỉnh trước thì lúc đó chúng ta mới có được những cái cơ sở nhất định để nhận định rằng VN Index đã tạo đáy tại vùng 1.160 điểm. Tức là hiện tại VN Index đã có được sự hồi phục tại 1.160 điểm rồi, nhưng sau đó sẽ giảm điểm để retest cái ngưỡng đáy này lại một lần nữa. Và quan trọng nhất là sau đó sẽ phải tăng điểm và vượt qua cái đỉnh gần nhất của VN Index. Hiện tại thì vùng kháng cự mạnh của VN Index vẫn là nằm trong khoảng tầm từ 1.200 đến 1.250 điểm. Do đó thì nhà đầu tư cũng nên thận trọng trong việc đưa ra các cái quyết định đầu tư của mình khi mà VN Index vẫn chưa thể thoát ra khỏi được cái vùng này. Và cuối cùng là chúng tôi muốn nhắc lại, trong bản tin tuần trước thì chúng tôi cũng đã có những cái dự đoán về việc đáy của VN Index, đó là sẽ tạo đáy quanh cái vùng từ 1.070 điểm đến 1.100 điểm. Vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh ạ. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý vị có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.